thăm chùa Chén Kiểu. Mình quẹo bên phía tay phải là Bạc Liêu, còn mà đi thẳng là về Sóc Trăng. Quẹo bên tay trái là Đại Ngãi, thì mình đi quẹo bên tay phải. Địa phận Sóc Trăng. Nếu mà mình đi thẳng là còn 4 km thì về Sóc Trăng, còn rẽ tay phải đứng hướng là Bạc Liêu, đi về chùa Chén Kiểu, tham quan chùa Chén Kiểu. Chùa Chén Kiểu, chùa Chén Kiểu. Đi hướng thẳng đi rẽ trái thì là quốc lộ 1A, còn đi thẳng là về Bạc Liêu. You wanna dance?
You wanna dance?
Tết Nguyên rồi đó. Thì đó không được. Mẹ ngược vô không biết xe chạy vô được không. Giống như xe chạy vô được á. Thử coi nếu không được đi ra. Mình đâu có biết đâu. Cấm. Hả? Chạy bằng Cấm bán hàng. Hả? Cấm xe. Ở trong xe đậu kìa. Cái xe là xe đèn.